Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Alcohol Lover, kênh chia sẻ kiến thức dành riêng cho những người yêu thích đồ uống có cồn. Tôi Alex Thịnh. Và chủ đề hôm nay tôi sẽ mang đến cho các bạn là rượu vang trắng. Thì như mọi người biết, rượu vang trắng đương nhiên được làm ra từ những giống nho trắng khác nhau. Những giống nho trắng rất là phổ biến mà chúng ta thường hay bắt gặp bao gồm Sauvignon Blanc, Riesling, Chenin Blanc, rồi Viognier, Pinot Gris hay còn gọi là Pinot Grigio, rồi Gewürztraminer, rồi Muscat, vân vân và vân vân. Thì khi chúng ta nói đến vang trắng thì chúng ta phải hiểu ngay rằng rượu vang trắng uống vào nó sẽ chứa hàm lượng axit chua, và rằng rượu vang trắng nó sẽ có lượng axit chua không giống nhau. Chính vì vậy mà khi chúng ta lựa chọn những dòng vang trắng để thưởng thức, chúng ta cần biết loại nho nào chua ít, loại nho nào chua vừa phải và loại nho nào chua nhiều, để làm sao để chúng ta lựa chọn cho mình những dòng vang phù hợp. Thì tôi xin liệt kê ra đây những dòng nho có vị axit chua tương đối cao hơn cả, bao gồm Sauvignon Blanc, Riesling và Chenin Blanc. Nếu quý vị thích những dòng vang đậm đà hơn một chút và có vị chua vừa phải thì chúng ta sẽ tìm đến những dòng nho chẳng hạn như là Chardonnay, Viognier và có thể là Pinot Gris hoặc Pinot Grigio, đúng không ạ? Và những dòng vang trắng có độ chua ít hơn, ngọt ngào hơn thì chúng ta có thể lựa chọn những dòng nho chẳng hạn như là Gewürztraminer hay là Muscat. Và đặc biệt dòng nho Muscat rất thơm và rất ngọt ngào, đúng không ạ? Quay lại một chút về những dòng vang trắng thì trên tay tôi có 2 ly vang, đều là vang trắng cả. Nhưng chúng ta quan sát ở đây, dáng ly, màu sắc của rượu vang nó không giống nhau. Thì bên tay phải của tôi là một ly rượu vang được làm ra từ giống nho Sauvignon Blanc. Và chúng ta thấy màu sắc của nó sẽ sáng, vàng xanh. Nó thể hiện đó là một loại vang trắng có cái độ chua thường là cao, tươi mới, trẻ trung. Và những loại vang trắng có màu sắc tươi sáng, vị chua cao, vị thảo mộc thì thường được trồng ở vùng khí hậu lạnh. Và khi chúng ta thưởng thức thì nó thường là nhẹ nhàng, đúng không ạ? Tươi mới, sống động. Và kéo theo việc là chúng ta phải chú ý đến nhiệt độ phục vụ của nó. Chúng ta nên phục vụ ở nhiệt độ khoảng 6 đến 8 độ thì nó sẽ ngon hơn cả. Và loại vang này đương nhiên nó sẽ phù hợp cho khai vị hoặc kết hợp với những món ăn hải sản tươi sống, chẳng hạn như là hàu tươi, cá hồi sashimi, những món gỏi hoặc là những món salad có vị chua thanh mát. Đó. Tiếp theo, bên tay trái của tôi, chúng ta sẽ quan sát màu sắc của rượu vang. Nó sẽ vàng hơn và thậm chí khi chúng ta lắc nó lên, chúng ta cảm nhận cái độ sánh, độ đậm đặc của rượu nó nhiều hơn. Và khi chúng ta nhìn thấy màu sắc của rượu vang trắng có màu vàng đậm, vàng rơm và độ sánh cao như vậy thì chứng tỏ đây là một ly vang được làm ra từ những giống nho được trồng ở vùng khí hậu khá là ấm nóng, và thậm chí rượu vang được ủ thêm một thời gian trong thùng gỗ sồi. Chính vì vậy vang sẽ có cấu trúc đậm đà, mạnh mẽ hơn, đúng không ạ? Vị chua thường vừa phải và uống vào nó cảm giác béo, ngậy. Và rượu vang nó sẽ có nhiều đặc tính hương vị, mùi vị hơn. Chính vì vậy mà chúng ta nên rót vào ly vang trắng to hơn nhé, để cho lượng oxy có đủ và khi chúng ta lắc lên, đúng không ạ? Wow, chúng ta sẽ cảm nhận rất nhiều hương thơm của rượu vang, và đồng thời lượng oxy đó cho phép tất cả hương hoa, hương vị của rượu vang được tỏa ra và làm cân bằng cái cấu trúc của rượu vang. Và khi chúng ta thưởng thức, chúng ta sẽ cảm giác mềm mại hơn, tinh tế hơn. Và đối với những dòng vang trắng có độ cồn cao, đậm đà, mạnh mẽ như thế này, mà cụ thể là
khi chúng ta uống những dòng vang trắng đậm có độ cồn khoảng từ 13,5 đến 14,5 thì nhiệt độ phục vụ nên khoảng từ 8 đến 12 độ tùy thuộc vào từng loại. Và việc kết hợp đồ ăn của loài rượu vang này thì sao ạ? Đương nhiên chúng ta cũng có thể kết hợp với hải sản, salad. Những hải sản nào? Đương nhiên chúng ta phải kết hợp những loại hải sản có cấu trúc thịt đậm đà chắc chắn. Ví dụ như là tôm hùm bỏ lò, hoặc là tôm hùm phô mai bỏ lò, hoặc bơ tỏi, đúng không ạ? Rồi những loại tu hài nướng, và những loại hải sản có cấu trúc thịt chắc chắn đậm đà, và những loại salad có độ chua vừa phải, có vị béo ngậy một chút, đúng không ạ? Có vị kem, vị bơ, vị dầu ô liu trong đó. Và đặc biệt vang trắng đậm đà mạnh mẽ này nó lại phù hợp với những cái món thịt gia cầm, chẳng như là gà nướng, gà quay, hay những món thỏ roti, hay những món vịt quay cũng khá là phù hợp. Và chúng ta thấy rằng là nếu trong một bữa tiệc chúng ta có hai loại rượu vang trắng, đúng không? Trong đó ví dụ như là chúng ta có Sauvignon Blanc và chúng ta có Chardonnay, thì chúng ta lưu ý một điều, chúng ta hãy thưởng thức những dòng vang có độ chua cao hơn, có độ cồn thấp hơn, vị tươi mới nhẹ nhàng trước. Sau đó chúng ta mới chuyển sang những dòng vang trắng có độ đậm, béo ngậy sau đó. Và vừa rồi tôi đã chia sẻ cho các bạn tất cả những kiến thức liên quan đến rượu vang trắng. Và nếu các bạn có những câu hỏi hay thắc mắc gì, xin vui lòng comment xuống phía dưới. Đối với chúng tôi sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất có thể. Và nếu các bạn cảm thấy video clip của chúng tôi có hữu ích và giá trị với các bạn thì xin hãy share và subscribe để chúng tôi có thể hoàn thiện tốt hơn trong những video clip tiếp theo. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.